Rồi em xin chào tất cả quý anh chị luôn nha. Giao lưu với quý anh chị một cây bạch mai son đào nha. Cây này dáng quái luôn nha. Hoành là 19. Cây nó có cái co rất là hay luôn nha. Cao 50. Chiều cao 50. Có cái co nó rớt xuống hai đầu sóng luôn nha. Rất là hay cây luôn. Cây này cực kỳ là già luôn nha quý anh chị nha. Thằng cây thì nó lượng sóng luôn nha. Để nở luôn. Để nở luôn. Đây, đầu sóng của nó nha. Hai đầu ở đây nha. Chỗ đây nó lên cái đường co nó rớt xuống rất là hay luôn nha. Quá. Chỗ đây một đầu nữa nha. Đầu rớt phía mặt tay nữa. Đế của nó nè. Bạch mai son đào hoa hồng phấn nha. Hoa rất là đẹp luôn nha quý anh chị. Rồi xin quý anh chị xem bài ủng hộ cho em luôn nha. Xíu tá xíu. Đó, đó nữa.